unboxing đi kia tu đã hơn lại cô chào từ này non rồi đó. Cái lợn ó nó mưa xanh tới nước này là nè tạm phơi vina cái miếng nó này mở thử nó này đi càng hụ gì chúng ta lợn chặt càng hụ gì mùi cho nó na to lebih chai với chai chai còn món ba dây thuận có một chạm tới bọt mà chơi má này mình nhận tục có 11 rồi nhận tục có năng bốc này thì ta gọi tu bốc đi tu mùa này đây kan tôi là bây giờ đi sao chả phai rồi anh em muốn này giờ nó muốn đâu tôi lấy đâu chung một khăn hồ treo chim này
hơi chán lâu yên này đã cơm tiện mà sẽ ra salad tới lấy